Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ, ngành đẩy nhanh thủ tục chuẩn bị dự án đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng, bảo đảm khởi công giai đoạn 1 vào ngày 19 tháng 12 năm 2025. Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo số 579 kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo tại phiên họp thứ tư Ban chỉ đạo các công trình, dự án quan trọng quốc gia lĩnh vực đường sắt. Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính đẩy nhanh tiến độ đàm phán, ký hiệp định khung vay vốn cho dự án đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng, đề xuất phát hành trái phiếu chính phủ và bố trí 5% chi đầu tư phát triển của giai đoạn năm 2026 đến năm 2030 để chủ động về nguồn vốn cho dự án, lập đề án tái cơ cấu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam. Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp EVN rà soát, hướng dẫn chủ đầu tư về cung cấp nguồn điện, hệ thống điện và nhu cầu điện, bảo đảm cung cấp đầy đủ cho các dự án đường sắt. Bộ Xây dựng chủ trì làm việc với phía Trung Quốc về phương án chuyển giao công nghệ, đồng thời chủ trì, phối hợp Bộ Tư pháp rà soát cơ chế, chính sách để huy động các nguồn lực, bao gồm nguồn lực trong và ngoài nhà nước. Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan gửi ý kiến góp ý theo đề nghị của Bộ Xây dựng và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc xây dựng nghị quyết cơ chế đặc thù triển khai dự án đường sắt tốc độ cao để sớm trình Quốc hội. Bộ Xây dựng, Bộ Khoa học và Công nghệ theo chức năng, nhiệm vụ được giao khẩn trương xây dựng, thẩm định, công bố tiêu chuẩn, quy chuẩn về đường sắt, gồm đường sắt tốc độ cao, đường sắt đô thị hoàn thành trong tháng 10 năm 2025. Đây là yêu cầu dứt khoát phải hoàn thành để làm cơ sở triển khai các bước tiếp theo. Đối với tuyến đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng, Bộ Xây dựng chủ trì, phối hợp Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố Hải Phòng, Hà Nội, Bắc Ninh khẩn trương làm việc, thống nhất phương án tuyến, vị trí các ga còn lại ga Nam Hải Phòng, ga Yên Thường, ga Kim Sơn trong tháng 10 năm 2025. Bộ Xây dựng khẩn trương chuẩn bị mọi điều kiện cần thiết, bảo đảm khởi công dự án thành phần 1 sử dụng vốn trong nước vào ngày 19 tháng 12 năm 2025 tại các ga, trong đó thống nhất với đề xuất của Bộ Xây dựng tổ chức điểm cầu chính tại ga Lào Cai. Bộ Nông nghiệp và Môi trường hỗ trợ, đẩy nhanh tiến độ thẩm định, phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường và hồ sơ chuyển đổi mục đích sử dụng rừng cho dự án. Các địa phương khẩn trương rà soát, báo cáo chính xác nhu cầu vốn về Bộ Xây dựng và Bộ Tài chính để kịp thời bố trí, điều phối, bảo đảm không để chậm trễ công tác giải phóng mặt bằng vì thiếu vốn, tập trung triển khai hoàn thành giải phóng mặt bằng để bảo đảm tiến độ khởi công. Dự án đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng dài khoảng 419 km, với tổng vốn đầu tư giai đoạn 1 khoảng 203.231 tỷ đồng, đi qua 6 tỉnh, thành phố, gồm Lào Cai, Phú Thọ, Hà Nội, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Phòng. Điểm đầu tại vị trí kết nối dây qua biên giới giữa ga Lào Cai mới và ga Hà Khẩu Trung Quốc thuộc địa phận Lào Cai. Điểm cuối tại khu bến Lạch huyện, thuộc địa phận Hải Phòng.